Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ rau câu giòn nha. Rau câu lớp béo béo thơm thơm, có lớp sữa và lớp cà phê. Chỉ đơn giản nhưng mà ăn rất là ngon. Rau câu này thì làm sẵn, các bạn để tủ lạnh mình ăn được rất là lâu. Có thể làm ăn trong nhà hoặc là nhà có tiệc có khách thì các bạn đãi khách cũng rất là thích hợp luôn. Bây giờ mời các bạn mình cùng xem video luôn nha. Trước hết là mình có cái gói cà phê đen, thì các bạn pha vào trong này 200ml nước sôi nữa thì mình có được cái cà phê này nè, hoặc là mình mua sẵn cái cà phê pha phin luôn cũng được ha. Rau câu giòn 25g, 1 ly sữa, mình dùng 2 muỗng canh sữa đặc pha cùng với 200ml nước sôi để có được cái ly sữa. Còn này là cũng là 1 ly sữa tươi, mình dùng từ một gói sữa tươi 220ml ra đó. Các bạn làm chuẩn bị sẵn 3 phần này trước, cái mình bắt đầu mình đi làm rau câu cho nó nhanh. Nửa chén đường cát 150g. Nước thì mình dùng ở đây 1,2 lít nước. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho cái gói rau câu vô 25g cho hết vào trong nồi. Nửa chén đường mình cũng cho vô luôn nè. 1,2 lít nước, các bạn cứ hòa chung vô. Cái rau câu giòn này thì nó dễ lắm, không có bị vón cục giống như rau câu dẻo, cho nên không cần phải trộn đường. Còn cái rau câu dẻo là các bạn phải trộn đường riêng á. Khuấy đều để cho cái hỗn hợp của mình nó nở cùng với nước, cho nó tan đều cái rau câu ra nha. Có thời gian cái rau câu này các bạn để yên mình cho nó nở ra thì nó mới ngon. Còn không thôi khi mà đổ nó dễ bị chảy nước lắm á. Cho nó nở khoảng chừng 10-15 phút vậy đó thì bắt lên trên bếp nấu thì rau câu nó mới ngon. Quay qua bên này, rau câu đã nở sẵn thì bây giờ các bạn bắt lên trên bếp mình nấu luôn cho nó sôi lên. Nấu rau câu thì để lửa vừa thôi, vừa nấu các bạn vừa khuấy vậy nè, đừng có bị đóng đáy nồi cũng như là nó không có bị trào lên á. Rau câu này thì nó hơi đặc nè ha. Mình nấu cho nó sôi bùng lên rồi cái để khoảng lửa nhỏ 3 phút nữa cho nó chín. Rồi cái nồi này là mình sẽ chia làm 3 phần, một phần là cho qua bên cái nồi nhỏ, còn 2 phần ở trong cái nồi lớn để mình làm cái lớp sữa. Một phần là mình sẽ cho cà phê đen, còn một phần là mình cho sữa đặc pha với nước. Còn cái phần này là sữa tươi mình cũng cho vô đây luôn ha. Rồi bắt lên trên bếp mình sẽ khuấy nha, khuấy cho nó nóng trở lại nó sôi nhẹ lên cái nữa mới được. Tại vì nếu các bạn làm nó nguội quá thì chút nữa mình cho vô cái lớp nó sẽ dễ bị tách lắm. Cho nó sôi nhẹ cái nó được rồi. Cái nồi cà phê cũng vậy luôn, mình cũng nấu cho nó sôi nhẹ lên cái nó nóng nóng vậy nè, đổ vô cái lớp nó không có bị tách mà nó ngon nữa. Mình chuẩn bị cái khuôn tròn, có cái gì thì các bạn làm đó ha, khuôn tròn khuôn vuông hoặc là cái sửng hoặc là cái hộp gì cũng được. Mình chia lớp ra, nhớ là dùng 2 cái vá mà múc nó bằng nhau thì cái lớp nó mới bằng nhau. Các bạn múc bao nhiêu vá lớp màu trắng thì chút nữa cái lớp cà phê mình cũng múc giống vậy. Những cái bong bóng thì mình cho nó bể nó mới mịn. Rồi bây giờ chờ để yên cho nó nguội. Khi mà các bạn thấy mình gờ vô cái lớp mặt ở bên trên này bắt đầu nó đông nhẹ nè là được rồi ha, đừng có cho nó nguội hẳn. Nếu mà nó nguội ngắt luôn là chút cái lớp nó bị tách. Còn nếu mà nó chưa nguội thì nó sẽ bị hòa hai lớp lại. Làm rau câu này thì chịu khó các bạn phải canh chừng, nó vừa đặt cái lớp nhẹ là mình cho tiếp lớp kế, chứ không cho đặt nhiều mà cũng không có được nóng quá. Cà phê đen vô cái lớp sữa nữa nhìn hấp dẫn ha. Rồi tiếp theo là cái lớp sữa nè. Nếu mà trong thời gian mà các bạn đổ nó có bị nguội thì bắt lên trên bếp mình hong lửa nhỏ thì rau câu của mình nó sẽ bị nó chảy ra, nó không có đông đâu nha. Nếu mà nó nguội là nó đông, mình khó đổ lắm. Cứ đổ nhẹ nhẹ từ từ vậy nè. Rồi bây giờ chờ để yên cho nó nguội hẳn rồi các bạn đút vào trong ngăn mát tủ lạnh cho nó lạnh lạnh thì rau câu nó mới giòn. Đối với các món mà uống lạnh, thức uống cũng vậy nữa, nó phải lạnh
Nó lạnh, nó giòn sực sực luôn. Sẽ cắt nó ra ha. Nhìn cái khuôn rau câu hấp dẫn quá chừng nè. Cái lớp ở bên trên màu trắng đó, các bạn thấy nó hơi nhạt là do cái lớp cà phê nó đậm quá. Nhưng mà khi các bạn cắt ra là nó sẽ đều cái lớp nó mới ngon. Chứ còn các bạn làm cà phê nó hơi nhạt á, là ra cái lớp nhìn nó không có được đẹp đâu. Nó phải đậm đậm đen đen vậy nè, hai lớp nó mới đều, nhìn nó mới đẹp. Cái lớp ở trên hồi nãy mình đổ á, nó hơi bị còn nóng quá đó, nên có chút xíu chỗ nó hơi bị hòa vô nè. Rau câu giòn hay là rau câu dẻo, nếu mà đổ lớp á, thì các bạn nhớ canh chừng. Còn như là rau câu sơn thủy á, thì chủ yếu á, là cái lớp nó phải đẹp, mình hòa vào nhau nó đẹp là được, không có cần phải canh chừng gì hết á. Làm rau câu sơn thủy á, thì nó đơn giản hơn, còn rau câu lớp á, thì nhìn nó bắt mắt hơn. Tùy ý mình cũng có chia sẻ rau câu sơn thủy và rau câu lớp luôn. Các bạn có muốn xem thì bấm vào kênh mình nha, rồi cái bấm phần rau câu là nó ra. Mình cắt ra mình thấy nó giòn. Mà quan trọng á, cái rau câu lớp á, là nó không bị tách lớp. Mình làm á, là nó phải dính, nó không tách thì rau câu mới thành công. Còn các bạn làm mà mới vừa sắc ra cái lớp nó bị tách ra là rau câu không thành công. Làm cái này rất là tiện luôn, mình làm sẵn vậy nè, để ngăn mát tủ lạnh, mình ăn được từng đến 10 ngày luôn á. Nó không có bị hôi đâu. Rau câu ngâm nở nó cũng không bị chảy nước nữa, làm ăn rất là ngon. Làm mà đãi khách cũng ngon nữa. Cái lượng rau câu này mình làm là không có bị ngọt quá nha. Nếu mà các bạn thích ngọt hơn á, thì có thể tăng đường, nhưng mà ăn ngọt nhiều cũng không tốt, nên là mình làm ăn nó lợ lợ Chủ yếu là nó thơm rau câu và cái mùi sữa nó cũng có độ ngọt, cho nên là đường không có nhiều. Thơm lắm, giòn sực sực, có sữa tươi nó cũng thơm. Thơm nhất chính là cái mùi cà phê các bạn. Chỉ hai màu sắc thôi mà ra rau câu rất là ngon, giòn giòn, béo béo, thơm thơm. Thêm cái lạnh lạnh nữa, ăn nó mới ngon. Nếu mà cái này mà thiếu lạnh là nó cũng giảm độ ngon á. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã luôn theo dõi, ủng hộ kênh. Nếu chưa đăng ký á, thì vui lòng đăng ký ủng hộ kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 nha. Và nếu có yêu cầu thêm món gì thì để phần bình luận bên dưới, mình sẽ thực hiện theo yêu cầu của các bạn. Và đừng quên bấm vào góc trái video xem sản phẩm, chuyển đến cửa hàng lựa chọn nhiều sản phẩm ở trong kênh, ủng hộ kênh mình với ha. Bây giờ thì cảm ơn các bạn, xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.